bài thơ Bé của anh. Em không biết mắt đền anh đó, anh làm em khóc đỏ mắt rồi. Em không biết mắt đền anh đó, làm người ta khóc suốt cả đêm. Nè cô bé, giận hờn vô cớ, anh lỗi chi, mang tội gì nè? Phải nói ra, anh biết đúng sai. Bé không nói, làm sao anh biết? Em không biết mắt đền anh đó, yêu người ta, chẳng hiểu người ta. Em không biết mắt đền anh đó, anh phải tìm lầm lỗi của anh. Hỡi Thượng Đế, tối cao quyền lực, hãy cho con trí tệ phi thường, để con biết lầm lỗi của mình. Cho cô bé đừng hờn, đừng trách. Nè người ấy, chẳng biết thật sao? Em xin nói cho anh được rõ. Em nhớ anh, nên buồn, nên khóc. Tội lỗi đó là của ai nè? Thật đáng trách cho anh thật đó. Anh đã biết thân mình đáng tội, cả đời này biết lỗi của mình, không để bé lệ buồn tuôn chảy. Nói thật nghe, em rất nhớ anh. Không thấy anh, em buồn lắm đó. Thấy anh rồi, em muốn giận hờn, để được thương, được mến, được chiều. Câu chuyện đó dường như kết thúc, nhưng ngờ đâu, bao cảnh eo le. Nàng thương chàng, tình sâu nghĩa đậm, chàng thương nàng hết cả trái tim. Nhưng mẹ cha đâu có hài lòng, cho đôi trẻ mỗi người một ngã. Nàng theo chồng làm dâu đất khách, chàng bơ vơ khóc lệ tình tán. Ngày mai này em bước theo chồng, hỏi rằng người ấy có vui không? Lòng anh tan nát tựa dao cắt, đêm về lặng lẽ nhớ thương ai. Em biết rằng em đã lỗi thề, em bước theo chồng nào có vui. Đường hoa sắc pháo tim em nát, em muốn gọi anh tiếng anh yêu. Tiếng pháo du quy ngoài đầu ngõ, lòng ta tan nát tiếng pháo ơi. Hãy chúc thương ta ngừng tiếng pháo, trái tim gầy yếu một nát rồi. Tiếng pháo du quy đã nổ rồi, tim em tan dở tiếng pháo ơi. Em cố tìm anh qua khe cửa, để nói cùng anh tiếng giả từ. Trăng vàng đầu ngõ gió đưa cành, bồ trúc lao sao sầu tiễn biệt. Người ấy bên chồng có nhớ tôi, phận tôi thì nhớ thương người lắm. Một mảnh gối kia chia người lạ, chăn ấm em đắp trái tim son. Thân xác bẩn dơ có nghĩa gì? Trái tim em mãi của anh thôi. Có kẻ tương tư mới qua đời, chim non đầu ngõ buồn không hót. Khúc nhạc bi ca đã hát vang, cung sầu xuống nhịp khúc bi thương. Ai chở về đây thăm mộ mới,
mà lòng thương tiếc bóng dáng ai. Đôi hàng chữ viết trên bia mộ: em đã về rồi, bé của